Tiếp tục hành trình khám phá những món ăn ngon cho năm mới, Hà Thanh tiếp tục giới thiệu 10 món ăn may mắn nổi tiếng khác từ khắp nơi trên thế giới, cùng với hướng dẫn chi tiết để bạn có thêm nhiều lựa chọn đa dạng cho lễ đón năm mới. Món đầu tiên là 12 quả nho may mắn, một truyền thống lâu đời của Tây Ban Nha và các nước Mỹ Latin, nơi mỗi quả nho đại diện cho một tháng trong năm tràn đầy niềm vui. Chuẩn bị 12 quả nho xanh tươi cho mỗi thành viên trong gia đình. Gia vị không cần sử dụng. Bạn chỉ cần rửa sạch nho, để ráo nước và bày vào những chiếc ly thủy tinh đẹp mắt. Đúng thời khắc giao thừa, mỗi khi tiếng chuông đồng hồ vang lên, hãy ăn một quả nho và gửi gắm một ước nguyện. Lưu ý nên chọn nho không hạt hoặc bóc vỏ trước để đảm bảo an toàn khi ăn nhanh theo nhịp chuông. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ hai đón chào năm mới tại Pháp. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ hai đón chào năm mới tại Pháp. Món thứ hai là galette de roi, loại bánh hạnh nhân dân dã của Pháp thường được thưởng thức vào dịp đầu năm để tôn vinh sự xuất hiện của các vị vua. Chuẩn bị 2 tấm bột bánh ngàn lớp hút pasty, khoảng 500g, 150g bột hạnh nhân, 100g bơ lạc, 3 quả trứng gà, 100g đường cát và một mô hình nhỏ, phè, bằng sứ. Gia vị gồm tinh chất vani, rượu rum và muối. Bạn đánh bông bơ với đường, trộn bột hạnh nhân và 2 quả trứng để làm nhân, rải tấm bột thứ nhất, kết nhân và giấu mô hình sứ vào bên trong. Sau đó đậy tấm bột thứ hai lên và khía hoa văn, nướng ở 200 độ C trong 30 phút cho đến khi bánh chín vàng rực rỡ. Bày ra đĩa phẳng và người tìm thấy mô hình sứ sẽ được đeo vương miện may mắn cả năm. Lưu ý cần dán chặt mép bánh bằng lòng đỏ trứng để nhân không bị tràn ra ngoài khi nướng. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ ba đón chào năm mới tại Trung Quốc. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ ba đón chào năm mới tại Trung Quốc. Món thứ ba là sủi cảo giao diên, món ăn truyền thống của Trung Quốc với hình dáng giống như những em bạc cổ, mang lời hướng về sự giàu có và mật đạn. Chuẩn bị 500g bột mì, 400g thịt heo xay, 300g bắp cải, 50g hành lá, một củ gừng nhỏ. Gia vị gồm nước tương, dầu mè, muối, tiêu đen và rượu nấu ăn. Trộn đều thịt, bắp cải băm nhỏ với các loại gia vị để làm nhân, nhào bột mì với nước rồi cán mỏng thành vỏ bánh tròn, cho nhân vào giữa, gấp đôi và tạo nếp cuộn chặt mép, luộc bánh trong nước sôi cho đến khi nổi lên hoặc đem áp chảo vàng giòn, thưởng thức nóng cùng nước chấm gừng giấm. Lưu ý nên vắt kiệt nước ở bắp cải trước khi trộn nhân để vỏ bánh không bị rách do quá ẩm. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ tư đón chào năm mới tại Đan Mạch. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ tư đón chào năm mới tại Đan Mạch. Món thứ tư là chè gạo Risalamander của Đan Mạch, một món tráng miệng hạnh phúc nơi người tìm thấy hạt hạnh nhân duy nhất sẽ nhận được phần quà đặc biệt. Chuẩn bị 200g gạo nếp tròn, 1 lít sữa tươi, 200ml kem tươi, whipping cream, một hạt hạnh nhân nguyên vỏ, 300g sốt anh đào, cherry. Gia vị gồm đường cát, tinh chất vani và muối. Nấu gạo với sữa thành cháo đặc rồi để nguội, đánh bông kem tươi với đường và vani rồi trộn nhẹ tay vào cháo gạo, giấu hạt hạnh nhân vào hỗn hợp và để lạnh. Trình bày trong bát thủy tinh lớn và dưới sốt anh đào đỏ mọng lên trên. Lưu ý hạt hạnh nhân phải được giấu kín để tạo sự bất ngờ và công bằng cho tất cả người ăn. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ năm đón chào năm mới tại Brazil. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ năm đón chào năm mới tại Brazil. Món thứ năm là feijoada, món hầm đậu đen đậm đà của Brazil tượng trưng cho sự gắn kết và thịnh vượng bền lâu. Chuẩn bị 500g đậu đen, 300g thịt heo muối, 200g xúc xích xông khói, 200g sườn non, 1 củ hành tây, 3 tép tỏi, 2 quả cam. Gia vị gồm lá nguyệt quế, muối, tiêu đen và dầu ăn. Ngâm đậu đen qua đêm, hầm đậu với các loại thịt và lá nguyệt quế trong khoảng 2 tiếng cho đến khi tất cả mềm nhừ và nước dùng đặc sánh. Bày ra bát lớn, ăn kèm với cơm trắng, rau cải xoăn xào và các lát cam tươi để cân bằng vị béo. Lưu ý sử dụng cam khi nấu hoặc ăn kèm không chỉ giúp khử mùi mà còn hỗ trợ tiêu hóa rất tốt cho món ăn giàu đạm này. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ 6 đón chào năm mới tại Áo. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ 6 đón chào năm mới tại Áo. Món thứ 6 là lợn hạnh nhân marzipan, biểu tượng may mắn nhỏ nhắn của người Áo và Đức thường dùng làm quà tặng ý nghĩa vào ngày đầu năm. Chuẩn bị 200g bột hạnh nhân xay mịn, 100g đường bột, một lòng trắng trứng, màu thực phẩm hồng. Gia vị gồm tinh chất hạnh nhân hoặc nước hoa hồng. Trộn bột hạnh nhân và đường bột, thêm lòng trắng trứng và tinh chất để nhào thành khối bột mịn dẻo, pha một chút màu hồng rồi nặn thành hình những chú lợn nhỏ đáng yêu với mũi tròn và đuôi xoắn, bày lên đĩa trang trí hoặc gói vào túi quà nhỏ để tặng người thân. Lưu ý nếu bột quá dính hãy thêm đường bột, nếu quá khô hãy thêm một vài giọt nước để dễ tạo hình. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ 7 đón chào năm mới tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ 7 đón chào năm mới tại Thổ Nhĩ Kỳ. Món thứ 7 là quả lựu đập cửa, một nghi lễ độc đáo của người Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp giúp phân phát sự giàu sang và khả năng sinh sôi nảy nở. Chuẩn bị một hoặc nhiều quả lựu lớn, chín đỏ. Gia vị không cần thiết. Đúng khoảnh khắc giao thừa, bạn cầm quả lựu đập mạnh xuống trước hiên nhà sao cho các hạt lựu bắn tung tóe. Số lượng hạt văng ra càng nhiều và càng xa thì năm mới càng nhiều phước lành. Sau đó thu dọn và dùng hạt lựu để trang trí các món salad hoặc ép nước uống. Lưu ý để tránh vấy bẩn quá nhiều, bạn có thể cho quả lựu vào một túi ni lông mỏng trước khi đập nhưng vẫn phải đảm bảo lực đập đủ mạnh để hạt văng ra. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ 8 đón chào năm mới tại Nga. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ 8 đón chào năm mới tại Nga. Món thứ 8 là bánh kem Neri của Nga, những chiếc tai bột nguyên thịt mang lại sức mạnh và sự ấm áp để vượt qua mùa đông lạnh giá. Chuẩn bị 500g bột mì, 2 quả trứng, 500g thịt bò và heo xay hỗn hợp, một củ hành tây lớn băm nhỏ. Gia vị gồm muối, tiêu đen, bơ lạc và kem chua, sao kim. Nhào bột mì với trứng và nước rồi cán mỏng, trộn thịt với hành tây và gia vị, cắt bột thành các vòng tròn nhỏ, cho nhân vào và nặn hình chiếc tai, luộc trong nước dùng bò hoặc nước muối sôi khoảng 5-7 phút, trình bày ra đĩa, thêm một miếng bơ nhỏ lên trên và chấm cùng kem chua. Lưu ý thịt nhân nên có một chút mỡ để bánh sau khi luộc có nước thịt bên trong thơm ngon hơn. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ 9 đón chào năm mới tại Philippines. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ 9 đón chào năm mới tại Philippines. Món thứ 9 là mâm 12 quả tròn của Philippines, nơi hình dáng tròn trịa của trái cây tượng trưng cho những đồng tiền vàng mang lại tài lộc suốt 12 tháng. Chuẩn bị 12 loại trái cây có hình tròn khác nhau như táo, cam, quýt, dưa hấu, nho, xoài tròn, lê. Gia vị không cần sử dụng. Bạn rửa sạch trái cây, sắp xếp chúng một cách nghệ thuật trên một đĩa lớn hoặc khay gỗ và đặt ở giữa bàn ăn chính, thưởng thức chúng sau bữa tiệc giao thừa để cầu mong sự đủ đầy. Lưu ý người Philippines thường tránh các loại quả có gai hoặc hình dáng sắc nhọn như dứa, thơm trong mâm quả này để tránh những rắc rối không đáng có. Mời bạn tiếp tục xem món ăn thứ 10 đón chào năm mới tại Scotland. Xin chào các bạn, tiếp theo là món thứ 10 đón chào năm mới tại Scotland. Món thứ 10 là bánh Blackpool của Scotland, món bánh truyền thống không thể thiếu trong nghi lễ First Kitchen để mang lại sự ấm no cho gia chủ. Chuẩn bị 500g nho khô, 500g quả lý chua, cu căng, 100g vỏ cam chanh khô, 200g bột mì, 100g đường lâu, 250g bột bánh pastry để làm vỏ. Gia vị gồm bột quế, bột gừng, tiêu sọ, bột tiêu đen và rượu brandy. Trộn tất cả trái cây khô với gia vị và rượu rồi để thấm, cán mỏng bột pastry và lót kín khuôn chữ nhật, cho hỗn hợp nhân vào và đậy kín lớp vỏ phía trên, nướng ở nhiệt độ thấp 150 độ C trong 2,5-3 tiếng cho đến khi bánh chắc chắn, để bánh nguội hoàn toàn và cắt lát mỏng thưởng thức. Lưu ý bánh Blackpool ngon nhất khi được làm trước vài tuần để các hương vị trái cây và rượu hòa quyện đậm đà hơn. Tóm lại, sau khi khám phá thêm 10 hương vị may mắn từ khắp nơi trên thế giới, chúng tôi hy vọng những công thức này sẽ truyền cảm hứng cho bạn tạo nên một bữa tiệc năm mới thịnh soạn, ấm áp và tràn đầy hy vọng cùng những người thân yêu. Xin chào và hẹn gặp lại với những món ngon hấp dẫn tiếp theo.